Xin mời các bạn nghe bài ca vọng cổ Đò Chiều Biên Giới. Chuông chiêu mộ vong lên lời canh tình, lá bồ đề rơi rụng trước tam quan, ánh trăng rằm soi sáng cửa thiền môn, làm bằng đạo chưa phải sầu nhân thế. Ô lạ kìa, có bóng ai thấp thoáng, người hay ma mà bóng gian lướt mơ hồ, bên dòng sông gió cuốn dài lao thưa, vẻ tử lự giống như người thất chi. Phật tử vang rền những tiếng chuông, hòm ta chết liệm bởi đau buồn, đời không hạnh phúc tình vô dầm, nửa kiếp phong trần lại thăm tuôn. Sông xanh ơi gần gợn sóng nước, dòng sông buồn hãy liễm kính đời ta. Phán người ở đâu mà đến đây toan quyên sinh lìa cõi thế, chẳng khi giữa thiền môn còn dầm lại tiếng chuông buồn. Xin người hãy bình tâm phần đó ngọn nguồn, nơi đây là nơi cứu rỗi những linh hồn thất dầm khổ đau, giọt nước cành dương của Đức Quan Thế Âm Bồ Tát Chí Tôn sẽ dập tắt được mọi ưu phiền và cứu vớt người đọa lạc chốn trầm luân, được thoát ly ra khỏi dầm khổ ai. Xin người hãy theo tôi vào nơi chánh điện, lại Đức Từ Bi đang ngự giữa liên đài, người sẽ giải thoát cho chúng sinh mọi hoàng khiên dương dân từ bao ngày. Chết không phải là giải thoát mọi niềm oan khổ, chết chỉ là hủy hoại cái phần thể xác vô tri, nhưng linh hồn sẽ đau khổ biết bao khi những kẻ thân yêu đang khóc than vật vã, khi mà cái chết còn làm sững sờ bàng quan thiên hạ, thì xin chớ có vội vàng đi lánh nợ trần ai. Đã xong từng lễ bái, xin sư phụ nghe kẻ bạc phước này kể rõ chuyện buồn đau. Nam mô A Di Đà Phật. Đức Thầy tôm soi đuốc huệ sáng muôn màu, đưa nhân loại thoát qua dòng khổ hại. Bạch Thầy, con là nạn nhân thời chinh chiến, kỳ giặc xâm lăng tàn phá cả quê hương, mái nhà tranh người thân thích kẻ yêu đương, đều ngã gục dưới bầu trời khói lửa. Thầy ơi, đứng dưới chân Đức Thế Tôn, con thấy lòng bình tĩnh lại,
khi chim hướng đức từ bi mà tỏ sao khói hương trầm. Chấp hai tay còn khấn nguyện âm thầm, sau khi nghe những lời thầy giáo qua, con cảm thấy cõi lòng thanh thản phiêu diêu. Xin thầy đừng trách con có một tâm hồn yếu đuối, ẩn sau một thể xác tiêu hao vàng gió, cũng bởi vàng tình thương đã chết lặng giữa tim sầu. Xin thầy cho con được quy y thiên pháp, để nương mình nắng bóng từ bi. Thuyền bát nhã đưa người qua bể ngàn cõi niết bàn muôn đoá hồng liên. Con nguyện từ nay trụ tâm sám hối, để cố quên đi bao phiền não sầu.